Trong video trước, bạn đã thấy mạng neuron với một lớp ẩn duy nhất trông như thế nào. Trong video này, hãy cùng xem xét chi tiết chính xác cách mạng neuron này tính toán đầu ra của nó. Những gì bạn thấy là nó giống như hồi quy logistic, nhưng được lặp lại rất nhiều lần. Hãy xem nào. Vậy đây là mạng neuron hai lớp trông như thế nào? Hãy đi sâu hơn vào chính xác những gì mạng neuron này tính toán. Bây giờ chúng ta đã nói trước đây rằng hồi quy logistic, vòng tròn trong hồi quy logistic, thực sự đại diện cho hai bước tính toán. Đầu tiên, bạn tính Z như sau, và sau đó, bạn tính toán kích hoạt như một hàm sigmoid của Z. Vì vậy, một mạng neuron chỉ thực hiện điều này nhiều lần hơn. Hãy bắt đầu bằng cách tập trung vào chỉ một trong các nút ở lớp ẩn. Hãy xem xét nút đầu tiên trong lớp ẩn. Vì vậy, tôi đã làm mở các nút khác. Vì vậy, tương tự như hồi quy logistic ở bên trái, nút này trong lớp ẩn thực hiện hai bước tính toán, phải không? Bước đầu tiên, và nghĩ như nửa bên trái của nút này, nó tính Z bằng V kép chuyển vị x cộng B. Và ký hiệu chúng ta sẽ sử dụng là đây là tất cả các đại lượng liên quan đến lớp ẩn đầu tiên. Đó là lý do tại sao chúng ta có một loạt các dấu ngoặc vuông ở đó, và đây là nút đầu tiên trong lớp ẩn. Đó là lý do tại sao chúng ta sẽ có một chỉ số dưới một ở đó. Vì vậy, đầu tiên nó thực hiện điều đó, và sau đó bước thứ hai là nó tính A11 bằng sigmoid của Z11 như thế này. Vì vậy, đối với cả Z và A, quy ước ký hiệu là A, L, I. L ở đây trong dấu ngoặc vuông ở trên đề cập đến số lớp, và chỉ số dưới Y ở đây đề cập đến nút trong lớp đó. Vì vậy, nút chúng ta đang xem xét là lớp 1, đó là lớp ẩn, nút 1. Đó là lý do tại sao chỉ số trên và chỉ số dưới đều là 1, 1. Vì vậy, vòng tròn nhỏ đó, nút đầu tiên trong mạng neuron đại diện cho việc thực hiện hai bước tính toán này. Bây giờ, hãy xem xét nút thứ hai trong mạng neuron, hoặc nút thứ hai trong lớp ẩn của mạng neuron. Tương tự như đơn vị hồi quy logistic ở bên trái, vòng tròn nhỏ này đại diện cho hai bước tính toán. Bước đầu tiên là nó tính Z, đây vẫn là lớp 1, nhưng bây giờ là nút thứ hai, bằng V kép chuyển vị x cộng B12, và sau đó A12 bằng sigmoid của Z12. Và một lần nữa, hãy thoải mái tạm dừng video nếu bạn muốn, nhưng bạn có thể kiểm tra lại xem ký hiệu chỉ số trên và chỉ số dưới có nhất quán với những gì chúng ta đã viết ở đây ở trên bằng màu tím không. Vì vậy, chúng ta sẽ nói qua hai đơn vị ẩn đầu tiên trong mạng neuron. Các đơn vị ẩn thứ ba và thứ tư cũng đại diện cho các phép tính tương tự. Vì vậy, bây giờ hãy để tôi lấy cặp phương trình này và cặp phương trình này và sao chép chúng vào slide tiếp theo. Vì vậy, đây là một mạng neuron, và đây là phương trình đầu tiên, và đây là phương trình thứ hai mà chúng đã được thực hiện trước đó cho các đơn vị ẩn đầu tiên và thứ hai. Nếu sau đó bạn xem xét và viết ra các phương trình tương ứng cho các đơn vị ẩn thứ ba và thứ tư, bạn sẽ nhận được như sau. Và chỉ cần đảm bảo ký hiệu này rõ ràng. Đây là vector V11. Đây là một vector chuyển vị nhân với x, được rồi. Vì vậy, đó là những gì mà chỉ số trên thê ở đó đại diện. Đó là một vector chuyển vị. Bây giờ, như bạn có thể đoán, nếu bạn đang thực sự triển khai một mạng neuron, làm điều này với một vòng lặp for có vẻ thực sự không hiệu quả. Vì vậy, những gì chúng ta sẽ làm là lấy bốn phương trình này và vector hóa. Vì vậy, chúng ta sẽ bắt đầu bằng cách chỉ ra cách tính Z như một vector. Và hóa ra, bạn có thể làm điều đó như sau. Hãy để tôi lấy những V kép này và xếp chúng vào một ma trận. Sau đó, bạn có V kép một chuyển vị. Vậy đó là một vector hàng. Đây là một vector của chuyển vị cho bạn một vector hàng. Sau đó là V kép 11 chuyển vị, V kép 13 chuyển vị, V kép 14 chuyển vị. Và vì vậy, bằng cách xếp 4 vector V kép đó lại với nhau, bạn sẽ có được một ma trận. Vì vậy, một cách khác để nghĩ về điều này là chúng ta có 4 đơn vị hồi quy logistic ở đó, và mỗi đơn vị hồi quy logistic có một vector tham số V kép tương ứng. Và bằng cách xếp 4 vector đó lại với nhau, bạn sẽ có được ma trận 4 nhân 3 này. Vì vậy, nếu sau đó bạn lấy ma trận này và nhân nó với các đặc trưng đầu vào của bạn, x1, x2, x3, bạn sẽ nhận được, bằng cách nhân ma trận hoạt động, bạn sẽ nhận được V kép 1, một chuyển vị x, V kép 2, một chuyển vị x, V kép 3, một chuyển vị x, V kép 4, một chuyển vị x, và sau đó đừng quên các B. Vì vậy, bây giờ chúng ta thêm vào đây một vector B11, B12, B13, B14. Vì vậy, về cơ bản là như thế này. Sau đó điều này cho B11, B12, B13, B14. Và vì vậy, bạn thấy rằng mỗi hàng trong số 4 hàng của kết quả này tương ứng chính xác với mỗi hàng trong số 4 hàng này, hoặc với mỗi hàng trong số 4 đại lượng mà chúng ta có ở trên.
Nói cách khác, chúng ta vừa chỉ ra rằng thứ này bằng với Z11, Z12, Z13, Z14 như được định nghĩa ở đây. Và có lẽ không có gì đáng ngạc nhiên. Chúng ta sẽ gọi toàn bộ thứ này là vector Z1, được lấy bằng cách xếp chồng các Z riêng lẻ này thành một vector cột. Khi chúng ta vector hóa, một trong những quy tắc ngón tay cái có thể giúp bạn điều hướng điều này là khi chúng ta có các nút khác nhau trong một lớp, chúng ta sẽ xếp chúng theo chiều dọc. Đó là lý do tại sao khi bạn có Z11 đến Z14, chúng tương ứng với 4 nút khác nhau trong lớp ẩn. Và vì vậy, chúng ta đã xếp 4 số này theo chiều dọc để tạo thành vector Z1. Và để sử dụng thêm một ký hiệu nữa, ma trận 4 x 3 này mà chúng ta thu được bằng cách xếp chồng các chữ thường, bạn biết đấy, VF11, VF12, VV, chúng ta sẽ gọi ma trận này là VF viết hoa 1. Và tương tự, vector này, chúng ta sẽ gọi là B chỉ số trên một dấu ngoặc vuông. Và vì vậy, đây là một vector 4 x 1. Vì vậy, bây giờ chúng ta đã tính Z bằng ký hiệu ma trận vector này. Điều cuối cùng chúng ta cần làm là cũng tính các giá trị này của A. Và vì vậy, có lẽ sẽ không làm bạn ngạc nhiên khi thấy rằng chúng ta sẽ định nghĩa A1 chỉ bằng cách xếp chồng các giá trị kích hoạt đó lại với nhau, A11 đến A14. Vì vậy, chỉ cần lấy 4 giá trị này và xếp chúng lại với nhau trong một vector gọi là A1. Và đây sẽ là sigmoid của Z1. Trong đó điều này bây giờ đã được triển khai hàm sigmoid lấy 4 phần tử của Z và áp dụng hàm sigmoid theo từng phần tử cho nó. Vì vậy chỉ để tóm tắt lại, chúng ta đã tìm ra rằng Z1 bằng VK1 nhân với vector X cộng với vector B1 và A1 là sigmoid nhân với Z1. Hãy sao chép cái này sang slide tiếp theo. Và những gì chúng ta thấy là đối với lớp đầu tiên của mạng Neutron, cho một đầu vào X, chúng ta có Z1 bằng VK1 nhân X cộng B1 và A1 là. Và kích thước của cái này là 4 x 1 bằng. Đây là một ma trận 4 x 3 nhân với một vector 3 x 1 cộng với một vector 4 x 1B. Và cái này là 4 x 1 cùng kích thước với Z. Và hãy nhớ rằng chúng ta đã nói X bằng A0, phải không, giống như Y mũ cũng bằng A2. Vì vậy, nếu bạn muốn, bạn có thể thực sự lấy X này và thay thế nó bằng A0. Vì A0, nếu bạn muốn, là một bí danh cho vector của các đặc trưng đầu vào X. Bây giờ, thông qua một suy luận tương tự, bạn có thể tìm ra rằng biểu diễn cho lớp tiếp theo cũng có thể được viết tương tự. Trong đó những gì lớp đầu ra làm là nó có liên quan đến nó, đặt các tham số VF2 và B2. Vì vậy, VF2 trong trường hợp này sẽ là một ma trận 1 x 4 và B2 chỉ là một số thực như 1 x 1 và vì vậy Z2 sẽ là một số thực. Tôi chỉ viết như một ma trận 1 x 1. Nó sẽ là một thứ 1 x 4 nhân với A là 4 x 1 cộng với B2 là 1 x 1. Và vì vậy điều này cho bạn chỉ một số thực. Và nếu bạn nghĩ về đơn vị đầu ra mất mát này như là tương tự với hồi quy logistics, có các tham số VK và B. VK thực sự đóng một vai trò tương tự với VK2 chuyển vị, hoặc VK2 thực sự là VK chuyển vị, và B bằng B2. Vì vậy, nếu chúng ta che bên trái của mạng này và bỏ qua tất cả những điều đó bây giờ, thì đây chỉ là đơn vị đầu ra cuối cùng này rất giống với hồi quy logistics, ngoại trừ việc thay vì viết các tham số là VK và B, chúng ta đang viết chúng là VK2 và B2 với kích thước 1 x 4 và 1 x 1. Vì vậy, chỉ để tóm tắt lại, đối với hồi quy logistics, để thực hiện đầu ra hoặc để thực hiện dự đoán, bạn tính Z bằng VK chuyển vị X cộng B và A hoặc Y mũ bằng A bằng sigmoid của Z. Khi bạn có một mạng Neutron với một lớp ẩn, những gì bạn cần thực hiện để tính toán đầu ra này chỉ là 4 phương trình này. Và bạn có thể coi đây là một triển khai được vector hóa để tính toán đầu ra của 4 đơn vị hồi quy logistics đầu tiên này trong lớp ẩn. Đó là những gì điều này làm. Và sau đó hồi quy logistics này trong lớp đầu ra, đó là những gì cái này làm. Tôi hy vọng mô tả này có ý nghĩa, nhưng điều quan trọng là để tính toán đầu ra của mạng Neutron này, tất cả những gì bạn cần là 4 dòng mã đó. Vì vậy, bây giờ, bạn đã thấy cách cho một vector đặc trưng đầu vào duy nhất X. Bạn có thể với 4 dòng mã tính toán đầu ra của mạng Neutron này. Tương tự như những gì chúng ta đã làm cho hồi quy logistics, chúng ta cũng sẽ muốn vector hóa trên nhiều ví dụ huấn luyện. Và chúng ta sẽ thấy rằng, bằng cách xếp chồng các ví dụ huấn luyện trong các cột khác nhau trong ma trận, chỉ với một sửa đổi nhỏ cho điều này, bạn cũng, tương tự như những gì bạn đã thấy trong hồi quy logistics, có thể tính toán đầu ra của mạng Neutron này, không chỉ trên một ví dụ tại một thời điểm, mà còn, chẳng hạn, trên toàn bộ tập huấn luyện của bạn tại một thời